đầu lạnh hơn rồi đấy bà nhỉ. Rồi. Đun bếp cho nó ấm ạ. Nhưng mà thời tiết lạnh như này, con lợn của mình ở kia thì bây giờ còn chưa nở được mái, sợ nó lạnh với bà. Vâng, chắc nó lạnh đấy. Hay sáng nay mình tranh thủ làm cho nó cái mái nhà đi. Vâng, nhưng mà vẫn phải nấu ăn cho nó nữa anh ạ. Thế thì bà sáng nay giúp nấu một nồi cho con lợn ăn bà nhé. Vâng. Sợ nó đói rồi ấy. Vâng, tí nữa bà sẽ ít ngô này rồi bỏ ra nấu cũng được bà. Thế Tiểu Ly ở nhà tí cùng bà nấu cá với lại làm cái khung lên nhé, để anh này cọ cho. Vâng. Anh ấy cọ chỗ hôm trước cho dễ lấy. Vâng ạ. Thế về để lợp mái cho nó, không có mùa đông như này thì lạnh quá bà nhỉ. Ốm đấy. Vâng, thì anh đi để cọ đi, xong rồi em ở nhà với bà làm việc nhà cho nó ấm. Vâng. Thế bà ở nhà nhá, cái Tiểu Ly ở nhà hàng nhá, để cháu tranh thủ đi lấy cọ đó. Nó sợ tí thì muộn mất đi. Vâng ạ. Để cháu tranh thủ đi đã, có muộn mất rồi. Vâng, anh đi đi. Con lợn chắc đói rồi bà nhỉ, thấy nó kêu á. Chắc đói. Vâng. Để cháu đi lấy cái son đi lấy nước để đun trước ạ. Cái này chắc một lúc sẽ được các bạn. Ở nhà nấu cám giúp cháu nhé. Cháu đi chặt một ít cây để tí nữa về làm cái khung chuồng ấy. Để làm mái cho nó ấy bạn. Thế cháu đi chặt đi, bà làm cho. Vâng ạ. Các bà ở nhà nhé. Ở đây còn mấy cây. Nữa chắc phải chặt đã.
cọ này xa quá. Không biết mình đang làm ở cái khu xưởng móc này, mình nghĩ như này không biết họ có nói không nữa. Đi qua để bảo họ một câu mới được. Bà ơi, cái xưởng trong này hôm nay họ nghỉ hết à bà? Vâng, họ nghỉ hết rồi. Tối hôm cháu xuống đây đi làm thuê ở đấy, nhưng mà hôm nay không có ai. Họ đi, chắc họ đi nghỉ đi ăn cố hay sao ấy. Nhân đúng không? Vâng. Bà phơi ngoài này à? Vâng. Thế nhà chủ họ đi về quê ăn cưới à bà? Vâng. Đấy, cháu đi đến lại hôm nay có việc không đi làm được, đi đến thì không thấy có ai ở đây. Họ để xin nghỉ 2 hôm ấy. Bà làm cái này ở ngoài này công có cao không bà? Chả cao mấy, chả được cao mấy đâu. Nhưng cái này nó nhẹ nhàng hơn một tí bà nhỉ? Thì người già mới làm được. Cái này thì hợp người già nhưng mà lúc chuyển thì cũng hơi vất một tí. Lúc chuyển từ kia Mà này. lúc phơi thì nó nhàn thì Đẩy dịch lên đây à bà? vâng. Hơi thì nhàn thôi, đẩy thì hơi vất. Mà có nắng thì 2 ngày được thôi. Nhưng mà người ta trả tiền cho mình lúc phơi này hay là thu về xong người ta mới trả? Đi buộc xong thì đủ xe thì họ lấy đi thì mới cho tiền mình. Cháu tưởng là cứ phơi ra như này đến không người ta trả tiền mình. Họ về lấy xe về bốc đi, họ đi bán mới được tiền. Tiền thì không được nhanh đâu, được lúc nào thì thấy như tiền đâu. Cái này thì nhàn hơn cho mình. Ngày gì ấy dầm nó cái chân nó May quá họ nghỉ về quê. Mấy hôm nay cháu đang làm ở đây cho cháu có việc ở trên kia này không đi làm được. Sợ họ nói. Nhà bà có ở gần đây không bà? bà ở ngay đây thôi mà. Ngay đây hả bà? Ở Dương Hình này. Cũng không ở xa đâu, đi bộ đến rồi. Đi một tí. Gần tiện. Làm túc tắc có thời gian. Chứ ở xa là đi lại là hết công đấy bà nhỉ? Không có hàng
bó đấy. Mình tự bó à? Ừ. Mình đã từ bó đấy. Từ bó từ phía vào, lúc nào đủ xe thì họ mới về lấy, Thì mới được tiền. mới được tiền. Thế cứ tiền cũng được lâu ấy bà nhỉ? Lâu chứ, Không được nhanh đâu. không được nhanh đâu mà. Ai cần tiền thì Cũng chả biết là bao giờ mới đủ bao xe giờ được mới không? được. Bao giờ mới được tiền. Nhiều quá nặng mà. Cái này không nhiều mấy đâu. Chặt cái này cho vườn rau thoáng luôn. Cái chỗ này cây này cũng là vườn rau.
có. Ở đây làm bằng điện này, mất điện thì họ cũng không nghỉ thôi bạn nhỉ. Làm bằng mất điện thì Có một mình làm, bạn làm ở đây cũng buồn đấy bạn nhỉ. Không có ai nói chuyện cùng. có đi là có xe họ đi làm xa hết rồi, mình không biết có xe. Thì lại không đi làm xa được. Cái này như mùa đông thì phơi nâu như thế, còn nếu như mùa hè nóng nhiều thì phơi nắng to thì phơi khoảng bao nhiêu nắng thì được à? Nắng to thì phơi 2 nắng mới, phơi 2 nắng thì được rồi. Nhưng mà mùa đấy thì làm vất vả lắm, toàn chạy theo mưa đây. Mưa với nóng nữa bạn nhỉ. Không làm nhanh thì nó lại sợ nó mưa, làm nhanh lại nóng. Cái mưa nó có bị hỏng ván hay không? Không, nếu mà mưa mình không thu thì nó không hỏng. Cái gì không biết. Bà ơi, ở đây có cái tấm nợp này họ có dùng không bà nhỉ? Không biết lúc nãy họ về gửi nên chả biết có gì không. Bà giúp cháu chặt cái cây này nhá, để cháu đi đào cái hố đó.
Đây bà giữ cho cháu để cháu chôn nó xuống ạ. Và cứ bước vào trong một tí nữa. Giữ nhé, bà giữ canh nhá. Bà đứng lên thẳng như này này. Được chưa? Rồi chấm lụ. Bà tay cho cháu. Sang bên này giữ cho cháu đi. Cái này họ bỏ đây lâu chắc không biết họ có dùng không bà nhỉ? Chắc họ bỏ rồi họ không dùng hay sao? Thế chị hãy cho cháu xin nhá. Vâng. Cháu xin mang về trên kia cháu nộp dùng lợn đấy. Chắc họ bỏ rồi mà. Vâng. Nghĩa là quanh đây còn nữa không bà nhỉ? Bỏ ở đây xung quanh này chắc có còn hay không biết. Nếu mà tí xung quanh đây còn một ít nữa thì cho cháu xin nhá. Vâng. Thế cháu mang cái này về cháu nộp dùng lợn nó kín hơn. Vâng. Cái này họ bỏ lâu rồi. Vâng. Trong mấy cái lỗ thủng này nên là họ bỏ, nó vẫn dùng được. Cho mang về là lợn thì sẽ kín hơn, đỡ bị lấy cọ mất dầu công ấy. Quanh đây vẫn còn nhiều lắm, chắc thì xuống xin về để làm phần lợn đó cho nó kín. Bên đây cả. Đấy, xin lại dính vào. Bên này cũng bằng một cái ông bà ơi. Vâng. Bà ơi, bà đang với cháu vậy. Để cho lên trên nữa. Thì bà chờ cháu nhé. Bà thả tay được ạ. Sao đấy? Mà ta kia giữ ở cháu ấy.
từ bạn. Bà ơi, chắc là bà cứ ở nhà bổ cho cháu cái cây này nhá. Cây to này này. Bà ơi, đây bà bổ cho cháu cây này nhá. Để cháu đi chặt một ít cây đã. Bồ dài thế à? Vâng ạ. Thế là Anh về rồi. anh có cái gì đấy? Đây anh lấy được cái tấm tấm nợp lợp này. à? Ôi nặng quá. Thế đi quay về đây đã. Để em giúp anh. Bà, Đây, để em giúp anh. bà đang làm gì đấy bà? Bà đang thêm cây này. Bà đang chuẩn bị bổ cây cho em. Chắc không cần phải bổ đâu bà ạ. Ừ. Hôm nay cháu đi qua kia thì họ có cái tấm này bỏ thì cháu lại xin về để nợp cái chuồng lợn mình cho nó kín. Thế thì chắc không cần phải bổ cây này nữa rồi. Chắc không cần phải bổ đâu. Ở dưới đấy cũng vẫn còn nhiều. Thì cháu sẽ tranh thủ đi lấy thêm một ít nữa về để nợp bà. Vâng. Vâng, thế thì anh đi lấy đi để em với bà ở nhà lợp dần cũng được. Bà với Tiểu Ly ở nhà chuẩn bị cái cây để nợp nhá. Vâng. Cháu đi vác về nó cũng còn hơi xa một tí. Vâng. Vâng ạ. Thì tranh thủ đi lấy về để tí mình nợp không kịp. Vâng. Vâng, anh đi lấy đi để em với Để bà cháu đi lấy đi. Vâng. làm. Bà ơi, không biết đồng mấy tấm ấy. Bà giúp cháu với. Anh mang được mấy tấm ấy. 2 tấm. 2 tấm. Bà ơi, Ừ. thế thì chắc không cần phải đi chặt cây nữa rồi, bà cũng không phải bổ cây nữa. Vâng. Cháu lấy ở đây một cái cây để gác qua đây nữa là được rồi. Để đây đã, để cháu đi lấy cây. Bà lấy cây cho cái gác không ạ? Không ngồi lấy cho cháu. Cháu chặt. Bà ơi ra đây giúp cháu với ạ. Bà ở đây cứ đợi cháu một tí nhá. Cháu đi lấy dây thép ạ, tí nữa nhấc lên sau bà. Từ từ bạn. Để cháu cắt dây. Không, bạn cho xuống dưới này. Bà giữ cái đầu dưới tay cháu. Bà giữ nhé.
chơi cháu nhé. Con thả đất cho con. Bà ơi, bà sang giúp cháu với ạ. Cháu đi đâu đó? Cháu nhé. Được rồi. Chắc cho cháu nhé. Một tí thôi ạ. Quấn vào được là được. Con lợn chắc đói rồi đấy bà. Được rồi bà. Không phải giữ nữa bà. Cháu làm cái này nhé. Đang cắt dây thép anh ạ. Anh lấy được dây thép được một chuyến nữa này à? Anh lấy thêm được ở đây rồi.
cái dây này để mình buộc à bà? Vâng. Cái dây này để buộc anh ạ. Cái này là tí mình gập vào để buộc à bà? Buộc vào rô kìa. Thì nó để buộc anh ạ. Thế bà với Tiểu Nhi cứ ở nhà làm nhé. Vâng. Ở bên kia họ vẫn còn cho nhiều lắm bà. Thế thì anh đi lấy tiếp đi cho nó đủ. Tại vì cái này em cũng không biết là rộng bao nhiêu ấy. Là mình đi lấy nhiều một chút về cho con lợn nó ở được thoải mái một tí. Chắc tí cái này mình bóp hai đầu này vào xong là mình luồn vào đây. Còn cho cái tấm kia luôn vào đấy nữa. Thế bà với Tiểu Nhi làm nhá. Vâng. Cháu tranh thủ đi lấy về đã, không tí này không kịp với bà. Anh đi lấy đi. Bà cắt như này đã. Thì kéo thì mình sẽ làm tiếp ạ. Làm như kiểu này này. Cắt như này bà. Được rồi đấy bạn. Này, bà cho cái kia sâu vào đây. Được không bà? Đây này, Đôi này hẳn lên. thay cho thằng xem nào. Bà kéo xuống là được rồi.
này đóng hơi khó một tí, nhưng mà tí nữa mình buộc nó mới chắc vào. Tự nhiên hơi than nát rồi. Không bà, Nếu ấy cắm được không bà? cắm ông mà thế. Bằng này chắc là đủ rồi bà. À đây cháu đi lột nữa. Đây là cầm giúp cháu. Cầm cả cái kim đi nữa bà. Dựa cháu với nhé. Cái này được đấy bạn. Đây là cầm chậm. Đừng sợ nha. Hộ cháu á. Bà tránh ra, cháu. Bà tránh ra để cháu. Đứng nhá. Rồi. Bà để chậm. Được chưa bà? Bà đưa đây cho chị.
ra ngoài đi, ra ngoài để cháu. Giữ nhá, giữ tấm lên cho cháu. Đặt nó dựa vào đây một tí cũng được. Từ bà ơi. Lên nha bà nha. Bà có tay ra để cháu tức nào. Bà xem tiếp cho bà ơi. Được chưa bà? Được rồi. Vâng, thế bà lấy dây cho cháu với. Đây, kìm cháu ở đây. Cháu xỏ trước lại. Được chưa bà ơi? Chắc không được rồi, cho ạ. Không buộc đi. Vâng ạ. À đây rồi. Được rồi bà ơi. Như này. Cháu ở bên ngoài này đi để cháu ở bên trong. Chăm nha bà ơi. Vâng vâng như này, như này. Rồi như này. Rồi. Rồi bà chơi cháu. Rồi bà ơi. Rồi. Bên này được các bạn. Ôi, bà với Tiểu Ly đã buộc xong rồi ạ? Đang buộc anh ạ. Làm xong rồi. Tại ở xa quá nên là đi này cũng khá là mất thời gian nữa. Vâng, anh biết chỗ thì anh cứ đi lấy đi, em với bà ở nhà làm. Con lấy cho cháu cái gì? Thế bà với Tiểu Ly cứ làm nhé. Vâng. Cháu tranh thủ đi lấy một chuyến nữa, 2 chuyến nữa là đủ, chắc là đủ thôi bà. Vâng. Có Chắc phải. sợ tí không kịp lại tối mất. Vâng, 2 chuyến nữa thì sẽ đủ đấy anh ạ. Nhưng mà như này cao quá thì có sợ khó cho lên không bà? Vẫn nói lên được anh ạ. Đi tấm này. Anh để chút chân một tấm. Có vừa anh không?
này thì nó có thể là kín hơn cọ đấy bà nhỉ? Kín hơn như này thì nó sẽ ở được an toàn hơn, mưa nó đỡ dột vào bà nhỉ? Thôi anh đi lấy đi để em với bà ở đây tự làm cũng được. Bà với Trần Ly ở đây nhá. Cháu tranh thủ đi lấy đâu, tí muộn mất. Vâng ạ. Để cháu buộc nữa. Và đưa cho cái kim. Được rồi các bạn. Và giúp cháu một bên nhá. Sao quá bà đi lấy cái ghế. Vâng ạ. Được rồi bạn. Được. Cháu đứng lên đây cháu đẩy vào trong. Bạn lấy cho cháu một cái dây. Một cái dây trước đó. Kim cho cháu. Cháu Trần Ly làm nhanh thế này à? Vâng, cũng vừa mới xong được cái tấm kia anh ạ. Cháu lấy tạm bằng này đã xem có đủ không? Chắc là đủ đấy. Dưới kia đủ 2 tấm, cái này 2 tấm. Thế để cháu cùng bà với Tiểu Ly làm xem có đủ không đã. Nếu mà thiếu thì mình sẽ đi lấy tiếp. Có tí nhưng may mình thấy được nhiều quá dùng không hết đấy bà. Em cũng không biết. Chắc như này cũng vừa đấy bà nhỉ? Như này được rồi ạ. Cái này cũng kín hơn nhiều đấy bà. Có thêm một tấm nữa đi, xong rồi lát nữa mình buộc. Thế em lấy dây đi, để anh tuôn dây ở trên này cho. Bà cứ ngồi đây đi bà ơi. Anh về rồi thì để anh với cháu làm ạ. Để cháu làm cho bà.
buộc như này mới chắc bà. Con lợn này như kiểu nó thấy sắp có nhà mới nó thích lắm hay sao á bà. Ngoan lắm bạn. Nó kêu suốt. Mình vào trong chuồng mà nó không biết, không sợ ấy. Nó cũng ngoan rồi đấy. Nếu mà nó không ngoan như này thì sợ nó nhảy ra mất rồi bà nhỉ. Nhảy đấy, nếu mà lạ là nhảy đấy bà lúc, nhỉ. lúc lấy vào còn nhảy ra rồi mà. Vâng. Nhưng mà chắc hôm nay nó cũng đói lắm rồi đấy. Là cùng bà hôm nay cùng nấu cám rồi nhưng mà đang chờ làm xong mái mới cho nó ăn anh ạ. Sáng bắt nấu cám cho nó rồi à bà? Mẹ nấu rồi. Và thì tí mình sẽ cho nó ăn. Rồi. Cho nút tấm này lên nữa xem có ổn không, có đủ không. Vâng. Bây giờ bà cứ nghỉ đi, không thì bà đi hộ cháu lấy một ít thức ăn cho con lợn này đi. Bà đi lấy đồ ăn cho Hôm nay bà đun xong rồi phải không bà? Bây giờ cũng xong rồi để việc nặng này cháu làm cho. Chắc như này cũng được rồi. Buộc nốt tấm này thế là được rồi. Chắc là để anh tranh thủ buộc nhé. Bà có thức ăn cho con lợn rồi bà? Vâng. Thế bà đợi một chút để cháu buộc nốt cái này đã, không có sợ nó lại sợ nó không dám ăn đi. Vâng. Cháu buộc ở đây một tí nữa là được. Hãy buộc nốt cái này là được rồi bạn. Nó đói rồi bạn. Chờ anh buộc xong đã cho nó đỡ sợ đó. Tí nữa mình đổ đồ ăn vào là bắt đầu nó sợ đấy. Anh chắc như kiểu đói hay sao này. Bây giờ xong rồi, từ lợn của mình cũng có chỗ ở an toàn hơn rồi bà. Vâng, để cho sắc. Xong như này rồi thì mình Đây cũng sẽ yên anh tâm. cho nó ăn đi. Đây để anh cho ăn. Chắc Bà là ra đây xem nó ăn bà ơi. chắc là cũng đói rồi sao đấy. Nó đói đi. Ui rồi. Đây, Đây. thức ăn đến rồi. Nó đói với bạn, nó chờ mình bấy nay đói rồi. Nó vẫn sợ bà. Thôi anh từ từ để xem nó có ăn không đấy. Chắc ăn đây sao? Tại mình cho vào là nó sợ ấy. Nó đói đấy. Mình ngày này cũng chưa được ăn bữa nào ngon như này bà, nên là nó chắc đói lắm. Nay mình chắc phải nấu cho nó ít rau xanh nữa bà. Vâng. Không có sợ nó ăn như này nó lại so ruột đấy nhỉ. Rồi. Vâng, mai mình sẽ kiếm cho nó ít rau xanh nữa.
nó ăn ngon nhỉ. Nó đói nó cũng ăn nhiều lắm mà. Cho nó thêm một ít nữa đi anh. Đi. Không sợ đâu nhá. Nó ăn mà. Ăn đi. Nó vẫn sợ mình bắt nó à? Đi. Cho ăn mà nó vẫn sợ mình bắt. Nhưng mà cũng may là hôm nay bà cháu mình vào kìa, chắc là nó sợ lúc đấy bà. Chắc nó vẫn Đầu chưa. nó hái mà chúng tôi Chắc nó về nhà mới nó chưa quen mấy rồi bà. đấy. Hôm nay Đi. hôm nay nó có mái nhà mới rồi nên là không sợ mưa rồi. Đấy, bây giờ có cắm nó mất nhanh lắm. Vâng. Nó thích ăn đấy bà nhỉ? Đấy. Nấu như này nó chắc là ăn ngon hơn bà. Có bây giờ có một ít rau xanh nữa thì nó ngon đấy. Vâng, bây giờ cho một ít rau xanh nữa thì chắc là nó cũng thích ăn lắm đấy. Nó ăn căng hết bụng ra rồi bà. Bụng nó phì to lên luôn. Mấy nữa chắc nó sẽ hiền hơn đấy. Mình sờ nó vừa ăn mình vừa sờ được. Bây giờ nó vẫn sợ ấy bà. Bà với Tiểu Ly nấu cám cũng ngon hay sao ấy, nó thích ăn lắm. Cháu thấy nó ăn bụng to hết rồi. Vẫn còn nhiều bà để phần cho để ngày mai nữa. Mình cứ nấu dư một chút cho nó ăn bà nhỉ, cho nhanh lớn. May có cái máy xay ngôi kìa nên là mình xay nhỏ ra như này nấu nó mới chín nhanh anh ạ. Bây giờ nấu cả hạt thì lâu lắm. Thì mình có một không có bột nó không mấy. Chắc là hơi no rồi đấy. đây nó cũng là tài sản lớn nhất của mình, chịu khó chăm một chút bà nhỉ. Rồi. Hoặc chắc nó cũng hơi no một chút rồi đấy. Mấy Cháu thấy nữa- bụng to hết rồi. Mấy nữa nó có cả phân nữa mình có thể tưới rau được bà. Chắc nó ăn no rồi kệ nó bà. Bây giờ mình cũng có nhà mới cho nó ở rồi, không sợ nó bị dính mưa, dính sương buổi tối nữa. Ngồi đây xem Ngồi đây nó nghỉ một một lúc. tí đã bà ơi. Bà ngồi đây xem nó một lúc. Xong là cũng xem nó ăn Đây bà luôn. ngồi đây. Ngồi đây ngắm nó một tí đó bà. Mình nấu dư đồ ăn một chút như này, nó ăn không hết thì tí nó lại ăn tiếp bà nhỉ. Thì Nhưng nó mà- đói lại ăn. Hôm nay thấy yên tâm hẳn ra là lợp cái này như này nó sẽ không bị dột nhiều bà. Vâng. Như này con lợn nó sẽ không bị ướt. Vâng. Cái cọ kia thì chắc là hôm nọ anh chặt nhiều lá non quá rồi, nhiều lá già quá rồi, bây giờ hết lá non. Đấy. Còn lá non như này cũng sợ dột đấy bà. Vâng. Còn Này- cái này thì nó không dột được rồi. Cháu đi qua cái chỗ xưởng gỗ hôm trước cháu làm, thế là họ cũng đi nghỉ về quê hết bà. Vâng. Thế là người ta có một ít cái pro này không dùng đến thì cháu lại xin về Vâng. Thế để mình thì dùng luôn. may quá họ lại cho mình để lấy về dùng anh ạ. Hôm nào mà lạnh quá thì cái tấm bạt hôm trước mình che mái nhà ấy bà, mình bỏ cho mình quây nó không có sợ nó lạnh. Vâng. Vâng. Hôm nay hôm trước sợ nó lạnh quá lấy một ít lá cây khô cho nó bà, Đấy. thì nó lại nằm nó đỡ bị lạnh. Nó đỡ lạnh đấy. Ăn này. Nó sợ nó lạnh, xong nó ở đấy không quen nó ốm nữa. Vâng. Có cái mái này giờ cũng yên tâm hơn nhiều rồi. Không thì cũng lo đấy, vì buổi tối mùa đông này Đấy. cũng sương muối nhiều mà bà nhỉ. Muối trong này sợ nó mưa phùn xuống thì nó lạnh đấy. Vâng. Cuối cùng mấy bà cháu mình cũng hoàn thiện xong được cả mái với cả chuồng cho nó. Giờ nó được thoải mái rồi. Vâng. Cái vườn rau của mình giờ xanh là tốt lắm rồi đấy bà. Vâng. Cái nước lạnh cái này là có phần chuồng cái này nữa. Hôm nay mình lấy cái thiếu của con này nữa là có cái cắt rau của mình đấy bà. Nó ăn hết đồ ăn rồi đấy. Từ nãy giờ nó cũng đứng để ăn đấy. Nó no lắm rồi nhưng mà nó thích ăn. Chắc đồ của bà nấu ngon quá.